Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại một video mới của Playzone TV. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại một video mới của Playzone TV. Như bạn thấy ở trên bàn thì mình đang có 3 sản phẩm chuột đến từ AOCO mang mã hiệu là AG325, phiên bản đặc biệt dành tặng cho những fan của Dragon Ball, bộ truyện tranh mang tên tiếng Việt là 7 viên bi rồng. Vậy thì 3 sản phẩm này nó có gì hay và đặc biệt thì cùng mình tìm hiểu trong video này nhé. Anh em đã sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi thì lên đường! Ok, và trên tay mình đang là 3 sản phẩm chuột AOCO AG325. Ngay khi cầm trên tay thì mình thực sự rất là bất ngờ về việc cầu kỳ trong cách đóng gói của AOCO. Rất cẩn thận, mặc dù đây là một sản phẩm chuột giá rẻ, chúng ta có thể thấy là lớp vỏ ngoài hay gọi là lớp áo thì in hình Soloku. Hình ảnh rất là đồng nhất với hình ảnh được in trên sản phẩm chuột. Vỏ hộp bên trong thiết kế rất là cứng cáp chắc chắn. Mình có liên tưởng đến những cái sản phẩm về trang sức nhiều hơn là một sản phẩm chuột. Mặc dù đây là một con chuột giá rẻ và nó có cách thiết kế vỏ hộp thì hoàn toàn khác như với những sản phẩm mà mình đã review trước đây. Vỏ hộp thiết kế đẹp bắt mắt như thế này thì các bạn có thể giữ lại để trang trí phòng cũng vô cùng đẹp. Mở hộp ra thì trong hộp chúng ta sẽ có được một cái cách thiết kế cũng rất là cầu kỳ. Trong hộp thì chúng ta sẽ có được là một sản phẩm chuột, và một cái điểm cộng rất lớn trong cách đóng gói của những sản phẩm chuột đến từ AOCO là sản phẩm chuột sẽ được nằm gọn trong cái tấm xốp, giúp giảm tối đa cái việc va chạm khi chúng ta vận chuyển. Thì cái điểm này là cộng một điểm thanh lịch rất là tốt. Trong hộp thì chúng ta sẽ có được một sản phẩm chuột này, vít chuột thay thế và một sách hướng dẫn sử dụng. Cũng không có gì đáng để nói ở phần sản phẩm này cả nên là mình sẽ bỏ nhanh qua. Thì về sản phẩm chuột AG325 thì trước đây mình đã từng review một sản phẩm chuột AG325 phiên bản màu hồng ở trong cái bộ combo màu hồng trước đây rồi. Về phần review ở video này thì mình sẽ không review chi tiết về những thông số cơ bản mà mình sẽ đi nhiều hơn về phần trải nghiệm và sử dụng sản phẩm chuột AG325 trong một thời gian dài. Như các bạn có thể thấy thì sản phẩm chuột AG325 sẽ có form đối xứng, và cái form đối xứng này thì mình thấy form chuột của AG325 sẽ gần giống với form chuột của con Yui FK. Nó nói giống thì không quá là giống, thì nó chỉ giống đến khoảng 90%. Mặc dù trọng lượng của AG325 có phần nặng hơn một chút. Trên thân chuột thì chúng ta sẽ có là 6 nút bấm gồm chuột trái, chuột phải, nút forward, nút back, một con lăn chuột bằng kim loại khắc CNC và một nút điều chỉnh DPI. Switch được sử dụng là switch đến từ Omron với độ bền là 50 triệu lần nhấn. Và mặt dưới thì chúng ta sẽ có là mắt đọc PW M3325, một mắt đọc rất là phổ biến ở phần phân khúc giá rẻ. Ok, và bây giờ mình sẽ tạm bỏ qua sản phẩm bản năng vô cực sang một bên và chúng ta sẽ cùng đến với hai sản phẩm còn lại. Mình nghĩ là hai sản phẩm này thì những sản phẩm chuột AOCO AG325 phiên bản 7 viên bi rồng này nó không đáng tiền từ những thông số cơ bản, mà nó lại đáng tiền ở chính cái hình ảnh được nhà sản xuất sơn lên trực tiếp trên sản phẩm. Trước đây thì AOCO họ đã có một cái bộ phiên bản dành cho bộ truyện tranh 7 viên bi rồng này rồi, nhưng mà phiên bản đấy thì mình thấy nó không có gì đặc biệt. Phiên bản đấy nhớ không nhầm thì mang mã hiệu là RG325, phiên bản Sogoku và Vegeta. Hai phiên bản đấy thì không có gì quá là đặc biệt, bởi vì nó chỉ có màu sắc đặc trưng của Vegeta và Sogoku mà thôi, chứ không có được một cái đường nét hay là nước sơn đẹp như thế này. Thì ở phiên bản lần này thì chúng ta sẽ có 3 phiên bản gồm 3 trạng thái cơ bản của Sogoku. AOCO họ sản xuất ra 3 sản phẩm với 3 trạng thái của Sunuku, đó là trạng thái bản năng vô cực, trạng thái Super Saiyan và trạng thái Super Saiyan Blue. Cả 3 phiên bản này mình cảm thấy đều rất là đẹp, nhưng mà cá nhân mình thì mình thấy bản năng vô cực là phiên bản đẹp nhất. Về chất liệu in ấn thì các bạn có thể thấy được rằng là những đường nét rất là đẹp và chi tiết rất là đầy đủ, ấn tượng. Đẹp thôi thì cũng chưa đủ. Vậy thì trải nghiệm và sử dụng 3 sản phẩm này như thế nào? Sau một thời gian trải nghiệm và sử dụng thì cá nhân mình thấy Switch có độ nảy tốt, giúp cho việc tap bắn từng viên một trong tựa game bắn súng rất là chính xác. Form cầm chuột thì cũng chắc chắn vừa tay, từ trung bình đến lớn. Về phần con lăn chuột thì ban đầu mình có cảm giác rằng tiếng lăn khá là to và có phần gì đấy không trơn lắm, nhưng khi mà sử dụng sau 1-2 tháng thì hiện tượng này sẽ hết. Thậm chí là mình cảm thấy rằng là con lăn này khá là bon. Một điểm là mình không thích nữa ở sản phẩm AOCO AG325 này, một cái điểm trừ rất là nhỏ thôi, đó là phần phím forward và phím back. Phần forward và back này có thiết kế hơi nhỏ quá so với cả tay mình.
và cá nhân mình thì cảm thấy bấm là không được đã tay cho lắm. Còn về trải nghiệm chơi game, lướt web các thứ đều rất ổn. Vậy thì tổng kết lại chúng ta sẽ có được những cái ưu điểm và nhược điểm như thế nào. Mình sẽ nói về ưu điểm trước. Thì ưu điểm đầu tiên là chúng ta sẽ có được là 3 sự lựa chọn khá là đẹp mắt, độc đáo và bắt mắt. Switch đến từ Omron với 50 triệu lần nhấn. Form chuột thì phù hợp với đa số những game thủ. Một cái nhược điểm nho nhỏ là nút forward và nút back thì hơi bé và cái độ hoàn thiện thì chưa được tốt. Vậy thì sản phẩm này sẽ phù hợp với những đối tượng nào? Thì theo cá nhân của mình thì sản phẩm này sẽ phù hợp với những bạn là fan của bộ truyện tranh 7 viên bi rồng. Những bạn đã quá nhàm chán với những con chuột màu đen, màu trắng, màu hồng đơn điệu và muốn trải nghiệm những sản phẩm chuột nó mang tính thời trang và đẹp đẽ hơn. Cá nhân mình thì mình thấy rằng nếu các bạn mua sản phẩm này kèm theo bộ bàn phím AOCO Dragon Ball Z thì chắc chắn là sẽ có một góc gaming vô cùng là đẹp luôn. Ok, và vừa rồi thì mình vừa đánh giá và review trên tay nhanh cho các bạn 3 con sản phẩm chuột đến từ AOCO AG325. Vậy các bạn đánh giá 3 sản phẩm như thế nào? Các bạn sẽ sở hữu sản phẩm nào trong 3 sản phẩm này? Thế để lại ý kiến ở phần bên dưới nhé. Đừng quên like và share video này. Nhớ ấn nút đăng ký kênh và cái chuông ở bên cạnh có thể đón xem những video tiếp theo của Playzone. Các bạn xem Playzone TV. Mình là Tuấn đây. Xin chào và hẹn gặp lại.